Hai chào anh em vào chia sẻ nữa, mình là Tờ Lú S98 rất vui quay trở bạn trong video ngày hôm nay với UI123 ở server 49. Và tất nhiên nhân vật chính trong clip này không là ai khác, chính là võ sĩ vừa mới được nâng lên đến tầng cao nhất, tầng lục môn. Angel khi được nâng lên tầng S Max quả là một cơn ác mộng với nhiều người, trong đó không có server 55960 vì mình nâng xong bao thua gì mấy các bạn ạ. Nguyên nhân là chưa có võ sĩ phối hợp đầy đủ. Đơn giản nó là Angel vẫn cần phải có đồng minh hỗ trợ về phòng thủ, chứ Angel tấn công là theo mình là không cản phá được. Đấy, có điều nó phải cần có đồng minh hỗ trợ. Thì trong team này hiện nay đang có 4 con tanker các bạn ạ, bao gồm Seki hạt nhân, Maxima búp tấn công, Yashiro búp phòng thủ, còn Elizabeth tứ môn thì theo kiểu gọi là hỗ trợ sát thương, chia sẻ sát thương đúng không các bạn. Đấy, wow, quá là ghê gớm đúng không chú không? Chúng ta còn vị trí cuối cùng đó là vị trí siêu kỹ Hotaru. Ở đây thì không sử dụng Semiloi. Mình nhận thấy rằng khi mà có mặt Yashiro thổ trong đội hình thì Semiloi gần như là vô dụng. Các đòn đánh của nó thường sẽ tấn công vào Yashiro thổ, và như thế thì không có nhiều ý nghĩa gì cả. Ác này thì thật ra lực chiến cũng còn thua lực chiến nào của mình, có điều thì nó có đồng minh đi kèm. Các vị trí của lực chiến của ác võ sĩ trong đội hình thật ra nó rất là thấp, ngoại trừ Hotaru. Có điều thì nó vẫn phát huy được sức mạnh, một sức mạnh kinh khủng khiếp các bạn ạ. Các bạn có tin với chỉ số lực chiến hiện nay đang ở hạng 13, thua rất nhiều lực chiến so với Lactro, rồi là vào boss chính là đạo viên thịt lợn này, rồi là đan té, Captain Neo, Ui Duy Nguyễn gì đấy vân vân và mây mây. Và đặc biệt đội hình của những người chơi ở khu vực top trên các bạn nhìn thấy cũng cực kỳ gớm và hết sức gọi là thượng thừa đúng không? Có những vị trí nhân vật hết sức là quen thuộc. Có điều thì với họ lại không chơi Angel các bạn ạ. Nguyên nhân là Conit và Chít Hỏa nằm trong tứ đại thiên vương đã là quá đủ các võ sĩ đả rồi, thì Angel nó là không cần thiết nữa. Chính vì thế ác này mới có cơ hội lên top 1, chứ nói thật với các bạn ở server 55960 thì không. Người chơi nó đa dạng quá các bạn ạ. Bao người đâu ngay trong khu vực top 10 bây giờ mình thấy 7-8 ông chơi Angel rồi. Bác là trưởng mấy tay VIP 15 có hết. Thì đây mình nhận thấy rằng 10 người chơi đầu tiên mình không thấy một ai của Angel cả. Đây là mình đang sắp xếp theo chỉ số lực chiến các bạn nhé. Thay vào đó họ có những con võ sĩ phải nói rằng khá là cũ kỹ. Ví dụ ông này còn chơi ca phẩy này, ông này còn chơi Geese này, cũng là băng này không nói làm gì rồi. Ông này còn chơi cái gì đây? Ông này thì gọi là còn gọi là mới này, đúng không? Đấy, lão hero này thì mới này. Tech vẫn còn dùng ca phẩy là cũ lắm rồi các bạn ạ. Ông này thì mới, vào cool, vào boss, vào cool rồi, ok. Chúng ta sẽ cùng xem nó thắng được nhau các bạn nhá. Nhưng trước đó chúng ta cùng ngó qua đồ đạc một tí. Thật ra nhìn vào chỉ số lực chiến thì các bạn cũng thấy rằng nó chả có gì đặc biệt ở phần đồ đâu, hề luôn. Đâu nhỉ? Rune thì chắc chắn là full đỏ rồi. Cái nhìn các bạn nhìn tinh tú còn đều đều. Thêm một đám nó vẫn ghê được các bạn ạ. Mau này là phần kỹ thuật nest thì ở viên lõi này thì bạn ấy đang sắp xếp cho nó ở vị trí tung thứ tự là số 2. Nhưng mà không bật các bạn ạ. Không sử dụng thứ tự tung tuyệt kỹ. Viên này được tăng tới 7,5% chỉ số sát thương thêm. Đấy, có điều thật ra không quan trọng lắm. Đấy, chúng ta cùng check cái hồn lực 5 các bạn nhé. Quên bát môn đấy, hồn lực 5. Lục môn. Vị trí này là thất môn. Chúng ta có Saiki thất môn, Hotaru ngũ môn, Ia tứ môn và Elizabeth tứ môn chưa hồn vũ khí. Hồn lực 5 thì Ác đang sở hữu hồn lực 5 sói cừu, phải gọi là cực kỳ chất lượng. Có lẽ đây cũng là một trong những yếu tố khiến cho Ác lên được top rất là cao. Đó là ngoài việc sở hữu đồng minh tốt hơn thì Ác còn sở hữu bộ hồn lực 5 chân nhất hơn này, đúng không? Lực chiến thấp nhưng hồn lực 5 ngon vãi nha. Sói 5 sao và cừu 3 sao, có thể nói gần như là mắc ping về mặt hồn lực 5. Ở bên dưới này chúng ta còn có viện trợ Angel đang cầm một hồn lực 5 ám, khi mà tham chiến thì nó cũng sẽ phát huy sức mạnh khá tốt. Các vị trí còn lại trong team không quan trọng lắm. Ngoài ra thì các bạn để ý ở bên dưới này cũng vẫn mình có nhìn thấy bóng dáng của Semiloi ở trạng thái ngũ môn cũng bị out ra ngoài. Thì các bạn thấy rằng nói chung là chơi là phải có sự thay đổi nhá, tiếc mãi không được đâu. Nào quẩy thôi. Chúng ta sẽ vào đấm nhau trong đấu trường ngay lập tức. Này các bạn nhìn thấy ghê không? Mau tin nổi. Top 1 luôn các bạn ạ. Rất nhiều các người chơi quen thuộc. Các bạn lại thấy những cái tên quen thuộc. Thật ra hiện nay đánh với Uy Duy Nguyễn thì tỷ lệ hên xui, có lúc thắng lúc thua nhá. Thế thôi chúng ta cứ đánh nhé. Đầu tiên đấm nhau với lão Vinh thịt lợn đi. Ok. Server 49 hộp với server 4 mấy ấy, cũng là server hot nhất trong hộp 4x và không thua kém nhiều lắm các server nào khác đâu về độ hot. Về độ cạnh tranh, sự máu lửa của các người chơi cũng như chất lượng các đội hình, cả về lực chiến lẫn uy lực lẫn chất tướng võ sĩ đều đầy đủ cả.
Thật ra việc một loạt các người chơi top cao bỏ Angel khiến cho những người chơi top thấp hơn, ví dụ như lão UI123 này, có khả năng leo lên được top. Đó là điều cũng khá thú vị các bạn ạ. Nhưng có lẽ những người chơi đấy chưa chắc họ đã sai đâu nhá. Sắp tới có thể ra Inis và này chưa chắc đủ lực để lấy, hoặc thậm chí đủ lực lấy nhưng nó lại không phù hợp tốt bằng thì lại tụt top thôi, đúng không? Đấy, lên cái mà mình nói rằng này đang chơi hay, đang có sự lợi thế, tất cả chỉ là nhất thời. Còn đâu tương lai thì biết chém tiếp được, đúng không? Tùy từng thời điểm thôi. Rồi, đội hình của đối phương hơn rất nhiều về mặt lực chiến và cả uy lực nữa. Và bên đối phương họ đang xả rất ghê. Rồi, Elizabeth vừa đang có một pha phản kích như kiểu là làm động tác giả thôi. Nguyên nhân thì cũng dễ hiểu. Elizabeth chưa hồn vũ khí, không có quang quốc quang củng gì ở đây cả. Thành ra là cái combo Eli kết hợp với Angel nó cũng chưa được toàn diện đâu. Quên mình chưa check với các bạn hồn lực 5 nhỉ, nói mồm thôi nhá. Hồn lực 5 mà Angel đang sở hữu là bộ hồn lực 5 An Giao Trinh, hay còn gọi là bất khuất. Hồn lực 5 báo tố đang được dành cho Maxima, khá dị. Hồn lực 5 sói thì được dành cho Yasuo, và Kiều có lẽ dành cho Saki. Các bạn để ý, hồn lực 5 báo tố mình sẽ lại dành cho Maxima nhá. Và các bạn nhìn nó lại đang đứng cùng với Hotaru chứ nó không phải đứng cùng với Elizabeth, không phải đứng cùng với con Angel, để các bạn thấy rằng team về chơi siêu dị luôn, đúng không? Nhiều người sẽ cho rằng đây là bạn ấy chơi láo, xin thưa là không láo đâu. Ở đây là bạn ấy đã test mấy lần rồi đấy, và đây là bạn ấy thấy rằng cái sự lựa chọn hay sự phân bổ này là hợp lý nhất. Khá là ảo diệu khi mà hai con vị trí tanker phải nói là cứng nhất thời điểm hiện nay, đó là Elizabeth và Yasuo lại được rốt ở đằng sau. Thay vào đó các vị trí yếu hơn, đó là đặc biệt là Angel lại được đưa lên hàng trước. Đấy, nhưng khi các bạn xem hết clip thì các bạn sẽ thấy, mà có lẽ chẳng cần xem hết clip thì các bạn cũng đã thấy ở nick của mình rồi, đồng đội chết hết, Angel vẫn sống, và thậm chí nó còn sống thêm mấy lượt nữa. Đối phương lao vào cứ lên liên tục nhưng không làm gì được. Hồn lực 5 sói hình như là dành cho Saki các bạn ạ, còn hồn lực 5 Devil mới đang dành cho Yasuo thổ nhá. Tí nữa thì chúng ta sẽ cùng vào xem lại một lần nhá. Mình nhớ mang máng thôi, mình nhớ mang máng là Yasuo thổ còn một lực Devil, sói có lẽ là dành cho Saki, sói Saki hàng trước này nó hợp lý hơn. Rồi, với hồn lực 5 sói Kiều Yên chân thì những lượt đầu tiên thì sẽ không sợ mấy, những các lượt sau thì thường trên lý thuyết thì phải là khá là sợ. Đấy, có điều thì vì bên phe ta có một con Elizabeth chia sẻ sát thương tốt rồi, cho nên là cũng không xoắn lắm. Cũng phải nói rằng một cầm hồn lực bất khuất khiến cho Angel có khả năng phòng thủ mạnh hơn nhiều so với việc cầm một cái hồn lực 5 khác loại. Angel vẫn chưa cái gì chưa được tung tuyệt kỹ lần nào cả. Chúng ta cùng chờ đợi nó thôi. Bên đối phương thì dùng full viện trợ tư chất, dùng full cái viện trợ thiên hướng búp nộ. Trong đó có một con tư chất 15 là Raph, còn là hai con tư chất 14. Các bạn để ý rằng đến lượt số 4 Yasuo thổ đối phương đã nằm xuống để hàng trên và ăn có lẽ nhiều chảy máu quá. Yasuo thổ thì thật ra sớm muộn thì cũng phải chết thôi các bạn ạ. Đánh mãi nó chảy máu dần rồi nó chết. Nhưng mà nó vẫn còn là con hay nhất hiện nay. Mình thấy Eli cũng chưa hay bằng. Đi với Yasuo thổ thì những cái hội phản kích như là Semiloi và Hotaru coi như vứt xó, không có một vai trò gì đáng kể. Rồi, trận đấu này hình như đang không dành cho Angel. Đây là mình quay trận mới các bạn ạ, thế nên là trận đấu cũ nó không có ý nghĩa gì đâu. Quay trận mới ở đây tức là mình đang quay trận mới, tức là như nào nhỉ? Tức là mình chưa biết đáp số đâu các bạn ạ, chưa biết là ai là người thắng ai là người thua đâu. Mình sẽ không có lời comment gì về đội hình của bạn ấy nhá. Đánh bạn ấy anh ý nhận xét này sửa đổi nhá. Top 1 rồi còn sửa cái gì nữa? Ông top 2 thì ông còn 1x nhưng quên. Ông còn nói đi sửa top 1. Rồi, vừa rồi là một pha sát thương khá tốt của Chít Hỏa lượt thứ 5. Có điều thì để dứt điểm của phe ta thì chưa. Vị trí Hotaru phe ta vừa có một pha
phải nói là highlight, và đây là pha highlight thứ hai. Tổng lực chiến của Hotaru là 1,85 triệu chiến, cao hơn cả võ sĩ có lực chiến cao nhất bên đội hình của mình luôn. Đó, các bạn nhìn thấy sức sát thương của nó, đá bay màu Yashiro, đá bay màu Konit, đáng sợ đúng không? Và đấy là võ sĩ có chỉ số sát thương cao nhất. Chúng ta đang ở lượt thứ 5 và sát thương của Angel hai lượt, mỗi lượt đều là trên 10 triệu sát thương. Theo mình đó là một sát thương chưa quá lớn nhưng là đủ để cho Angel có khả năng làm cho các võ sĩ đối phương mất miễn trí tử rồi. Combo Maxima Bão Tố kết hợp với Hotaru mình thấy thật ra chưa hay lắm. Nó không gây được ra nhiều cái sát thương đáng kể các bạn ạ. 3 lần tung tuyệt kỹ của Maxima chưa ai biến hình. Hút mất nộ đối phương không thôi, theo mình là cũng chưa phải là vấn đề quan trọng nhất. Tí nữa Maxima đối phương họ lại bút, họ lại hồi lại cho thôi. Còn nó dùng nhau mình không biết nha, mình chỉ thấy hiện nay thì nó đấy, nó như thế thôi. Nó tung tuyệt kỹ nhiều nhưng nó chưa được tốt lắm thôi. Rồi Yasuo thổ tứ môn hàng sau, thành ra là các cái đòn uy hiếp đối phương cũng lao vào Yashiro thôi. Có điều thì Yashiro sẽ bị giải hiệu ứng các bạn ạ, bị mất cái uy hiếp đấy nếu như mà đối phương võ sĩ có khả năng giải hiệu ứng nếu đánh trúng, gọi là hóa giải hiệu ứng có lợi của đối phương đấy. Rồi đây là thứ 6. Cảm giác Saiki đối phương cứ yếu thế nào nhỉ. Còn đâu mình chắc chắn rằng đồ đạc bát môn võ sĩ của bên lão Vinh Boss là hơn hẳn so với bên Feta. Có điều lượng sát thương nó gây ra là chưa đáng kể. Trong khi đó Angel thì âm thầm thôi, 14,5 triệu sát thương, 14,9 triệu sát thương. 3,5 triệu. Nhưng đánh cái kiểu sau đó để cho đối phương hồi máu thì khó mà giết được người lắm các bạn ạ. Ngay cả khi đối phương có sân mi lôi thì mình tin là bên Feta cũng không gặp bất lợi. Vì đã có Yashiro thổ nó bật uy hiếp lên rồi, đối phương cũng sẽ không thể phản kích làm ngắt cái chuỗi của Angel được. Mà các bạn nhìn thấy, thật ra mình thấy rằng Angel chưa cần phát huy sức mạnh nhiều lắm đã win thật luôn. Đồ nó vẫn chưa highlight nhiều đâu, 10 mấy triệu sát thương là bình thường. Phải nói rằng con Hotaru của lão UI123 này sát thương chất lượng thật. Một khi nó đã phản kích cho đối phương kiểu gì cũng bật biến hình nữa các bạn. Và mình nhìn nhanh là nó cầm một đường năm bảo vệ luôn đấy. Hàng sau cầm một đường năm bảo vệ khá dị. Thành ra highlight trận đấu này phải nói rằng hoàn toàn thuộc về Hotaru, chứ Angel nó lại là con thứ yếu. Rồi Maxima tung tuyệt kỹ liên tục thôi. Có điều như mình nói là nó không quan trọng lắm đâu. Rồi các bạn thấy Angel nó là một con kiểu cảm giác như bất tử ấy các bạn ạ. Đã bản thân bình thường của mình nhá, để ghi mà thấy trâu rồi, còn Eli đi cùng nữa càng trâu hơn. Ao giết được các bạn. Phải nói là bên đối phương sát thương là không tồi đâu. Đấy, còn đâu sát thương bên Feta thì cũng không tồi. Đấy, nhưng mà để so với đối phương là không được. Nhưng sát thương này là đủ để bật biến hình, đủ để lấy một số mạng đối phương, 36 triệu sát thương. Cái ban sáng nay mình có fix của mình rồi, thắng lão Sinte rồi, và những cái mốc mình đạt được đó là 37k, 37 triệu sát thương, rồi 57 triệu sát thương có nhá. Có điều con của mình Angel trên 1,8 triệu sát thương. Còn đây chỉ có tầm 1,6 triệu thôi. Bù lại con Hotaru chất lượng.
Trận đấu này thắng nhờ công lớn là của Angel, còn công nhỏ là của Hotaru. Đấy, không có Angel hàng trên thì đối phương đồng bên mình cũng sẽ chết rồi. Đấy, lượng sát thương tính hay phản đòn phải nhất thì của phái ta không bằng được của đối phương đâu. Cũng phải nói thêm rằng cái khả năng phản ám của ca phẩy phải nói của thằng Yashiro là quá tốt các bạn ạ. Các bạn để ý cô rất ít khi được hoạt động nhé, do nó dính ám rồi mà. Thành ra là thông qua cái clip này cũng như là cái video đánh nhau với não này, mình nói thật là mình sẽ thu được rất là nhiều kinh nghiệm đấy. Chắc chắn là mình sẽ phải dùng hồn lực 5 ám cho một cái con tanker nào đấy nó có khả năng bị dính hiệu ứng. Không biết con nào bây giờ dính hiệu ứng được thì ám lại bên đối phương là xong thôi các bạn. Đấy, chả nhẽ có khi mình phải cho Angel dùng rồi. Đấy, thật đấy, có khi phải thế đấy. Vì con Angel mình cũng bị ám liên tục thôi. Thay vào đó lại tiếp tục bui đồ cho con Hotaru, mà đây Hotaru chưa phải lục bôn. Hotaru này là Hotaru ngũ bôn mà các bạn thấy nó khỏe mãi linh hồn. Đây Angel cầm sói, Ellie cầm sói, Ya cầm Devil phản ám. Đây Golden cầm Hotaru cầm Golden. Saiki là sói 5 sao lận, Angel là bất khuất, cuối cùng Maxima là báo tố. Hợp lý nhỉ? Khó mà tìm được cái phương án nào hợp lý hơn. Ok. Đấy, các bạn thấy thắng không hề ăn may chút nào cả luôn. Và cái dấu ấn của Angel nhìn chung nó không quá nổi bật, nhưng không có nó không thắng ở đâu nhá. Lúc trước đánh chán chê thì không thắng được các bạn ạ. Ở trên các clip này đã có đánh nhau với Uy Duy Nguyễn rồi, nên là mình sẽ chọn một người chơi nó khác đi một chút nhé. Mình tin rằng đánh nhau với lão Uy Duy Nguyễn cũng rất là nhiều cảm xúc. Con Riêu Thiên Cẩu, rồi là Yasuo Thổ, rồi là hai con phản kích kia rất khó chịu. Đảm bảo với các bạn thằng Gonit kia cũng còn khó chịu hơn nữa. Mao này không phải dễ dàng mà thắng ở đâu. Có điều mình đang tìm một team nó phải gọi là thuộc cái loại mẫu mực về mặt tứ đại thiên vương, có lẽ là team của Josenhu ấy thôi. Rồi chúng ta có tứ đại thiên vương không, nhưng mình không đánh giá ca phẩy tốt lắm, cái gì là chít hỏa tốt lắm, nên là mình sẽ đánh nhau với lão Uy Duy Nguyễn đi nhá. Đấy, các bạn để ý rằng chít hỏa có sát thương, nhưng một lần sát thương như thế của nó không đủ để cho đối phương bị mất nhiều lần biến hình và dẫn tới thua cuộc. Đấy, thay vào đó thằng Godit nó cắn, nó cao và nó cắn xé đau hơn nhiều. Thì mình cảm thấy rằng đấy, đánh Uy Duy Nguyễn thì mình thấy là cân thì có tỷ lệ thắng thua. Và thắng thì thú thật mình cũng không biết đường nào mà thắng được, hơi bị khó nghĩ đấy. Hơn trong nhau 500k lực chiến là hơn khá thôi, không quá nhiều nhưng khá thôi. Còn cái ông nào 1,1 triệu lực chiến 11 triệu lực chiến thì hơn nhiều đấy. Đứa nào vừa đi cầu thang giác. Bố cháu. Sắp tới vòng 2 Elizabeth có hồn vũ khí nữa. Chính xác là 2 hồn vũ khí mà S Max nữa thì còn bá đạo nữa đúng không các bạn? Với một tiềm lực nhỏ hơn nhiều, lực chiến lẫn uy lực, và điều ấy chứng tỏ thua cái uy lực thì điều đó chứng tỏ thời gian trăm mạc cũng yếu luôn. Thế mà vẫn thắng được thì mình nói thật với các bạn, đây chắc chắn là quả bom tấn của server 49 thôi. Dù biết rằng quả bom này có thể nó sẽ nổ không được, tiếng vang của nó không được lâu. Rồi, hiệu ứng điện ly vẫn rất hết sức khó chịu. Rồi, đây là sát thương của Angel 67 triệu chiến được đầu, thế là to rồi đấy. Còn thằng trước nữa khá ảo không các bạn? Không cầm hồn lực 5 bảo vệ, đứng hàng trước không phải sợ, rất chất chơi người rơi. Vì một phần là đã có Yashiro ở hàng sau nó uy hiếp đối phương rồi, dẫn dụ rồi. Thứ hai là cái tầm này thì có mỗi Godit là đủ sát thương để giết được thôi. Thì chờ Godit đối phương, chứ còn đâu hội khác là không thể nào đủ sức giết được Angel. Làm cho Angel biến hình thì nó lại càng tốt, càng cười sướng.
Rồi đây là pha phản công lần thứ hai của đối phương. Siêu sát thương của như mình nói của cái con Sumiloi nó tác dụng lên Yashiro nó như là vô nghĩa ấy các bạn ạ. Không phải mỗi nick này đâu, mình thấy nick nào cũng thế. Mà Yashiro đều các bạn nhé. Nào chúng ta tiếp tục chuẩn bị gói Enzo để chơi. Rồi bị đỡ đòn. Không biết là 1,5 triệu hay là 15 triệu. Có lẽ 15 triệu sát thương chăng? Đây là 6 triệu. Không xi nhê. Công nhận đã IA này còn Eli siêu cứng. 5596 người cũng có người chơi đội hình mà có cả bộ ba con này luôn. Hai con tanh và một con đả có luôn. Rồi. Mày biến hình luôn. Ôi block đỡ đòn các bạn ạ. 13,4 triệu sát thương và bật miễn chí tử luôn. Mới lượt 3 thôi các bạn ạ. Và lực chiến của Angel cũng không phải thuộc loại cao sang. Vẫn trí nha. Ảo nhỉ, bền thật đấy. Thủ đã trâu. Và bây giờ chúng ta cùng xem tấn công. Càng về cuối trận thì sức sát thương của Angel lại càng ghê gớm. Đây là một ví dụ. Rồi. Mất biến hình nhanh nhất trong lịch sử luôn. Kinh vai chết cả thằng bên cạnh. Quá đáng sợ đúng không các bạn? Một lượt nữa là đối phương chết. Trận này theo mình thấy là cái tỷ lệ tung tuyệt kỹ tốt hơn so với trận trước. Nguyên do có thể là do đối phương ít võ sĩ gây hiệu ứng khó chịu hơn so với lượt trước. Rồi, bộ ba viện trợ của lão Uy Duy Nguyễn thì ngon gấp rất nhiều lần so với cả hai bên lúc đấy. Một pha highlight của Xbox Rio cầu. Rồi, nhìn chung thì phải chấp nhận thôi. Ảo nhỉ. Heo vẫn đấm xuyên qua được hết các bạn ạ. Ảo thật. IA đối phương không làm gì được. Một là không trụ được. Hai là mình nhận thấy rằng đối phương cũng rất là khó để xuyên qua. Dù đánh ở bất kỳ vị trí nào. Thật ra đánh vào Saiki nó chết luôn. Còn đánh vào Hotaru thì đánh vào Enzo thì không thể chết được các bạn ạ. Maxima chúng ta biết có giới hạn sát thương quá ghê rồi, giới hạn sát thương xịn sò nhất game rồi. Rồi, một lượt full nội như thế này thì
Vào được số 6 rồi, nữ sát thương sẽ là khủng bố đây. Dù không có chí mạng. 30 triệu sát thương các bạn ạ. Đấy, và chưa ngắt. Đấm thêm một phát nữa, lần này có chí. 26 triệu sát thương. Tổng hai lượt là 56 triệu. Đáng đồng tiền bát gạo luôn S-Max nhờ. Đây, cơn ác mộng với nhiều người đây. Trong đó không có là AOE 123. Rồi, một chiến thắng gần như chắc chắn dành về phía Feta rồi. Đối phương bị bóc dần từng lớp một và Feta thì chẳng mất lớp nào cả. Có lẽ Elizabeth sẽ hơi khó khăn để nâng lên lục môn đây. Không phải là vì không có kim cương mà vì nó không cần thiết các bạn ạ. Như này đã đủ ngon lắm rồi. Của Laui có hai con chất lượng, một là Elizabeth, một là con Angel không thể phủ nhận. Thứ hai là phải nói rằng con Hotaru cũ nhưng mà vẫn còn ngon chán các bạn ạ. Thôi nhá, hẹn gặp lại các bạn trong buổi livestream như video tiếp theo. Hột được 5 mà lão ấy cũng ngon quá. Đấy, Hotaru đá đau lắm các bạn ạ. Mình ngó con Hotaru một cái nhá, xem mà ăn những cái gì mà nó khiếp thế. Thì con Angel thì quá trâu rồi. Thật không ngờ lão ấy top 1 tương đối cứng nữa. Angel này yếu hơn Angel mình không thèm tính. 1,85 triệu lực chiến, chỉ là 6 sao, full duyên. Trong đó có duyên ngầm khó kích theo mình, đó là con Dulon là một là khó kích, hai là Ice Stone Kula cũng là khó kích. Đấy. Quên còn một con nữa chưa kích được luôn là con Mian các bạn. Con này con chưa ra mắt. Thêm một bóc quẩu để mình xem mà có cái gì mà nó khỏe đấy nhá. Lõi kỹ thuật Nest rất bình thường đúng không? Không có cái gì gọi là đáng kể cho lắm. Mấy cái level này thì bình thường. Thật sự bình thường thôi, không có cái gì ghê gớm lắm đâu. 8,1% điểm tấn công ghê phết nhỉ, cái này ngon đấy. Không, mình soi mỗi con Hotaru ấy nhá, vì lực chiến nó cao quá. Rune thì công nhận viên rune này được hai cái chỉ số best các bạn ạ. 8% chỉ số sát thương và 8,8% chỉ số kháng sát thương. Kinh thật đấy các bạn ạ, chỉ số này ngon, công nhận. Cái này thì có khi mình chưa có này mình không để ý này. Còn cái này thì tất nhiên là ai chả mắc, giờ nó cho miễn phí rồi mà. Cày cuốc trong chế độ võ này là được. Rồi, full tinh tú đỏ, được, ok. Về mình sẽ tinh chỉnh từng ly từng tí một để sao cho nó bét luôn các bạn ạ. Nào xem chúng ta xem còn đấy chứ không phải chưa hết đâu. Thôi mấy cái trang bị này thì ai chả có đúng không? Nào hai cái hồn hiệu hồn sách này. Chúng ta xem một Quỳnh Trang ấy nó nhiều này, level 8 mà vãi cả xoài. Level 7 vãi xoài thật đấy. Bá đạo trên từng hạt gạo các bạn, hồn được 5 bảo vệ nhé. Bá đạo thật. Bá đạo thật. Mình cũng sẽ phải nâng lên level đấy, mình vẫn còn ít sách vở. Ngoài ra gỡ của bọn khác Mao này là cái này không liên quan. Đồ ăn không ảnh hưởng nhiều đâu. Mình sẽ xem phím nhá, full đúng không? Khả năng là full 110. Không, phím cũng bình thường thôi. Phím chỉ ngang ngang với mình thôi mà sao nó trâu thế? Sao nó khỏe thế? Hồn lực thì ngẫy soi rồi. Tinh tú soi rồi. Thì nó có cái gì nhỉ? Chip hay là chip ấy, gen map ấy. Ui rồi ôi, thế này thì đúng là mình bị thiếu rồi các bạn ạ. Chúng ta có một bộ chip tới tận level 8. Ở trạng thái level 8 thì nó hơn so với level 5 của mình. Ở cái điểm đó là nó sẽ được tăng thêm 10% chỉ số công thủ và HP các bạn ạ. Đấy, mỗi con nhá, hai con này đều thêm cái đấy. Còn cái chỉ số bên dưới là thêm khá sát thương với sát thương gì thì mình có. Rồi thêm 10% mỗi thứ mà nó nhiều thế cả. Còn đâu các thứ khác này mình thấy nó cũng không có gì khác nữa.
yếu mà, còn đâu thì bình thường. Thật ra 1,85 triệu chiến này chưa là cái gì cả. Các top ở bên server 5960 là 2 triệu, bên này cũng thế. Đúng không? Ông này còn 2 triệu mốt này, ông vãi cả trưởng, khỏe vai. Con này là con Angel semi đôi 7 sao. Nacho cũng thế, khỏe vãi linh hồn luôn. Nó vì thịt lợn để búp cho con chít hỏa 2 triệu. Đấy, rồi. Đúng không? Kinh dị vai. Có điều không ăn thua các bạn nhé. Lực chiến thì nó cũng chỉ là một cái gì đấy ảnh hưởng không quá nhiều, vì nó chênh nhau chỉ khoảng 5-10% thôi. Đấy, trong khi đó skin mọi sĩ thì nó khác nhau trời vực. Ok. Đấy, chúc mừng lão Uizu S123 và tất cả các anh em có S-Max Angel. Chắc chắn các bạn đã làm lên được những điều tốt đẹp lớn lao hơn so với cái đội hình mà không có nó. Có điều để tốt hơn nữa thì các bạn hãy fix tùy biến, hoặc là trong tương lai lấy thêm những đồ bổ sung hỗ trợ cho nó nha, đồng minh hỗ trợ để cho nó tỏa sáng. Mình cũng sẽ làm như vậy. Đây là một ạc các bạn thấy quá rõ ràng rồi. Hiền của hiếm luôn đấy các bạn, hàng siêu hiếm luôn đấy. Đó là thua uy, thua được chiến, thua đầu, thua gần như mọi thứ. Khác biệt mỗi cái có mỗi con S-Max Angel thế là thắng. Hẹn các bạn trong các buổi livestream cũng như những video tiếp theo.